Sau đêm mưa, cảnh vật núi rừng Gia Lai hiện lên mờ ảo dưới ánh nắng xuyên qua những làn sương ù về tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel, một góc thành phố Pleiku, đoạn cầu Phan Đình Phùng trong sương mù buổi sáng tháng 6. Anh Hoàng Quốc Vĩnh, một tay máy, cho biết sương hòa quyện với mây từ ngọn hàm rồng cao trên một dòng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không mét tràn xuống thung lũng tạo nên cảnh đẹp tựa trốn thần tiên. Quang cảnh Pleiku nhìn từ núi đá, cách trung tâm thành phố khoảng 3 km. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hàng thông trên con đường từ biển Hồ Trè, chùa Bửu Minh đến cánh đồng Ngô Sơn, núi lửa Trư Đăng Gia. Đây được xem là cung đường du lịch đẹp bậc nhất Gia Lai. Con đường hàng thông đi qua thôn 1, xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Ca dài khoảng 800 m với những cây thông trên 100 năm tuổi. Hai bên đường bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Để tới được đây, du khách đi từ ngã tư Biển Hồ về hướng Kon Tum khoảng 3 km rồi rẽ vào đường Lê Văn Sĩ. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Biển Hồ Trè ở xã Nghĩa Hưng. Cây chè bắt đầu xuất hiện ở vùng đất này từ những năm 20 của thế kỷ trước. Người dân Pleiku gọi vùng đất này là Biển Hồ Trè bởi đó là sự kết hợp giữa hồ nước ngọt và những đồi chè bạt ngàn, mang đến không gian trong lành, tươi mát. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chùa Bửu Minh nằm ngay cạnh nương chè là điểm du lịch tâm linh nổi tiếng của Tây Nguyên. Anh Phan Nguyên, sống tại Gia Lai, cho biết những ngày này sương dày đến nỗi hai người chỉ đứng cách nhau vài mét đã không thấy rõ mặt. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong cái xe lạnh ban mai, hãy thức dậy sớm và thông dong chạy xe đến đồi thông, chùa Bửu Minh để tận hưởng cảm giác như lạc vào tiên cảnh. Anh Phan Nguyên chia sẻ dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cầu treo Biển Hồ trong sương sớm. Nằm cách trung tâm Pleiku 7 km, Biển Hồ hay Hồ Tê là một miệng núi lửa đã ngừng hoạt động từ hàng trăm triệu năm trước, có diện tích 228 ha, bao quanh bởi núi và những khu rừng thông. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ nước được xem là biểu tượng du lịch của thành phố Pleiku, đồng thời là một trong những hồ đẹp nhất Tây Nguyên, gắn với câu hát đôi mắt Pleiku biển hồ đầy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xã Tân Sơn mùa sương mây, điểm đến tiếp theo trên con đường du lịch của Gia Lai sau khi đi qua biển Hồ Trè. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huỳnh Phương Ảnh, Hoàng Quốc Vinh.